Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin. Thì anh sẽ gõ vào đây này, thế ra nó sẽ ra cái mẫu. Đây nó sẽ ra những cái mẫu nó làm sẵn. Vâng, đúng rồi. Thì ví dụ anh làm một phi tròn này, gõ phi tròn này. Đấy thì nó sẽ có kích thước ở đây. Dưới này phải kéo lên phải nhiều Nhiều anh. Cái này thì mình đây khi mình lách cho anh này thì nó sẽ chạy lên này, nó đến tận 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cơ. Nó theo từng độ khoảng cách. Bàn kẹp này. Ví dụ là cái Z là tính cái độ cao của bàn kẹp này, ví dụ anh đo cái cây nhôm này khoảng 6 phân. Thì anh nhập độ cao bên đây là 6 thì là tự nó tính. Chiều Y này cũng thế. Nghĩa là nó dựa trên cái mặt phẳng này để tính cái độ cao thực tế. Ví dụ anh muốn khoét vào cái mặt này chẳng hạn thì anh đo mặt cây nhôm dưới lên là bao nhiêu. Với phương châm chất lượng tạo nên thương hiệu, uy tín tạo nên sự phát triển, cùng đội ngũ nhân viên hùng hậu, giàu kinh nghiệm, dịch vụ chăm sóc khách hàng chuyên nghiệp, dài hạn, chúng tôi cam kết mang đến khách hàng sự hài lòng nhất. Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin.